Chào các bạn, chắc hẳn các bạn đã biết bộ môn đua máy bay, như các bạn thường thấy thì họ đeo một chiếc kính khá lớn. Chiếc kính này giúp cho chúng ta có được cái góc nhìn thứ nhất giống như đang ngồi ở trên máy bay. Trang bị một hệ thống như vậy không hề rẻ. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cùng các bạn cách sử dụng kính thực tế ảo để làm kính FPV Goggle. Chúng ta cần một chiếc kính thực tế ảo, một bộ kích sóng Wi-Fi và một camera Wi-Fi. Bạn có thể sử dụng camera Wi-Fi như của mình, như trong clip thì nó hoạt động ở điện áp 4,2V. Do mình sử dụng kính thực tế ảo của Samsung nên mình phải tắt một số dịch vụ chạy ngầm của Samsung. Các bạn có thể bỏ qua bước này. Chúng ta kết nối điện thoại với camera qua Wi-Fi, bật app đi kèm. Trên app thì chúng ta sử dụng tính năng chia màn hình để bắt đầu sử dụng với kính thực tế ảo. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã xem clip.